Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta. Quý vị thân mến, con cái thực sự hiếu thảo với cha mẹ sẽ được phúc nếu yêu thích làm bất cứ việc gì. Đường đời là một con đường dài và chậm chạp. Cha mẹ là những người ở bên đầu hành trình cuộc đời của chúng ta. Họ là người đã mang chúng ta từ khi chúng ta còn là thai nhi, nuôi dưỡng, dạy bảo và yêu thương chúng ta từ khi chúng ta còn bé. Tuy nhiên, thời gian trôi đi nhanh chóng và cha mẹ cũng già đi theo từng năm tháng. Là con cái, chúng ta phải hiểu rằng cuộc sống không dừng lại và cha mẹ của chúng ta cũng không tránh khỏi sự ảnh hưởng của thời gian. Họ đã dành nhiều năm để lo lắng, làm việc và hy sinh cho chúng ta. Bây giờ, khi họ già đi, đến lúc chúng ta phải trả công ơn bằng cách hiếu thảo và chăm sóc họ một cách kịp thời. Hiếu thảo không chỉ là việc chúng ta dành thời gian cho cha mẹ, mà còn là việc chúng ta hiểu và tôn trọng họ. Chúng ta nên lắng nghe những câu chuyện của họ, chia sẻ thời gian và kỷ niệm với họ và thể hiện sự quan tâm bằng cách hỏi thăm về tình hình sức khỏe và cảm xúc của họ. Tuy cha mẹ già đi, nhưng họ vẫn là nguồn cảm hứng và sự ổn định trong cuộc sống của chúng ta. Chúng ta nên biết ơn họ và tôn trọng họ trong suốt thời gian còn có thể. Điều quan trọng là chúng ta không nên để mất cơ hội để bày tỏ tình yêu và hiếu thảo của mình với cha mẹ trước khi quá muộn. Cuộc sống rất ngắn, hãy làm cho những năm tháng còn lại của cha mẹ trở nên ấm áp và đáng nhớ. Chấp nhận trách nhiệm của một người con, chúng ta cũng nên dành thời gian để chia sẻ niềm vui và hạnh phúc với cha mẹ. Dù đó là những buổi tối ấm áp cùng gia đình hoặc những chuyến du lịch nhẹ nhàng, đây là cách tốt để tạo ra những kỷ niệm đáng nhớ và tận hưởng thời gian chất lượng bên nhau. Một phần quan trọng của hiếu thảo là việc xem xét và tôn trọng mong muốn và giá trị của cha mẹ. Họ có thể có những nhu cầu và mong muốn riêng và chúng ta cần lắng nghe và hiểu rõ điều này. Điều này có thể bao gồm việc tôn trọng các giá trị tôn giáo của họ hoặc thể hiện sự quan tâm đối với sở thích và đam mê của họ. Không nên để công việc và cuộc sống riêng tư của mình chiếm hết thời gian và tâm trí, mà phải có sự cân bằng giữa việc quan tâm đến cha mẹ và cuộc sống cá nhân. Chúng ta cũng nên đảm bảo rằng mối quan hệ gia đình không bị mất đi khi chúng ta trưởng thành và có cuộc sống riêng. Trong cuộc sống ngắn ngủi này, hiếu thảo với cha mẹ là một trách nhiệm và cũng là một cơ hội để tạo ra những kỷ niệm đáng trân trọng. Hãy làm cho mỗi ngày bên họ trở nên ý nghĩa và đáng nhớ, để chúng ta không hối hận khi cuộc đời qua đi và cha mẹ không còn ở bên chúng ta. Khi còn trẻ, ai cũng vì con cái và gia đình. Nhưng những năm tháng cuối đời, ai cũng mong muốn mình có thể có người để nương tựa và sống nốt phần đời còn lại một cách bình yên. Tuy nhiên, trên thế giới này không phải người con nào cũng đối xử chân thành với cha mẹ. Trên thế giới này có một điều rất đáng tiếc là không phải người con nào cũng đối xử chân thành với cha mẹ. Mối quan hệ gia đình thường xuyên là một phần quan trọng trong cuộc sống của mọi người, nhưng nó có thể đầy thách thức và phức tạp. Có những người con với tình yêu và lòng biết ơn, luôn sẵn sàng hiến dâng thời gian và tâm huyết để chăm sóc cha mẹ khi họ già đi. Họ tôn trọng và quan tâm đến sức khỏe và hạnh phúc của cha mẹ và sẵn sàng đặt họ lên hàng đầu trong cuộc sống. Những người này thường xem mối quan hệ gia đình là trách nhiệm và niềm vui. Tuy nhiên, không phải người con nào cũng thể hiện lòng biết ơn và quan tâm đối với cha mẹ. Có những trường hợp nơi con cái có thái độ tệ hại, thậm chí lạm dụng hoặc bỏ rơi cha mẹ khi họ cần sự hỗ trợ nhất. Những người này có thể xem mối quan hệ gia đình là một gánh nặng hoặc thậm chí là trở ngại trong cuộc sống của họ. Họ có thể lãng quên và phớt lờ cha mẹ, gây ra sự đau đớn và khổ đau cho họ. Sự đối xử khác nhau với cha mẹ có thể phụ thuộc vào nhiều yếu tố, bao gồm giáo dục, môi trường gia đình và tính cách của từng người con. Tuy nhiên, quan điểm chung là mối quan hệ gia đình cần được coi trọng và tôn trọng vì nó có thể ảnh hưởng sâu sắc đến tâm hồn và hạnh phúc của tất cả mọi người trong gia đình. Những người con chăm sóc cha mẹ một cách tận tâm thường xuyên cảm thấy hạnh phúc và thỏa mãn với quyết định của họ. Họ có thể xây dựng mối quan hệ đáng trân trọng với cha mẹ, tạo ra những kỷ niệm đáng nhớ và tạo nên tình cảm vững chắc. Tuy nhiên, đôi khi,
Mối quan hệ này có thể trở nên căng thẳng do xung đột về quan điểm, tuổi tác hoặc vấn đề gia đình. Luôn có một số con cái của họ nhân danh tình yêu nhưng lại làm những điều khiến cha mẹ tổn thương. Hầu hết những người con thực sự hiếu thảo với cha mẹ đều thích làm những việc sau. Nếu bạn là một trong số đó thì bạn sẽ rất may mắn. Đối với các bậc cha mẹ, có một nỗi lo lắng. Họ luôn cảm thấy con cái mình không biết cách sống tốt. Những năm tháng cuối đời, dù con cái đã lập gia đình và lập nghiệp nhưng với tư cách là cha mẹ, họ vẫn quan tâm, yêu thương con mình nhất từ tận đáy lòng. Ai cũng luôn lo lắng và quan tâm đến các con của mình và tự hỏi liệu chúng có biết cách sống tốt hay không? Công việc có suôn sẻ không? Hay chúng sẽ phải đối mặt với tình trạng nhảy việc lần nữa? Trong cuộc sống hôn nhân, đôi trẻ có hòa hợp với nhau không? Rồi lại cãi nhau. Nếu vậy thì cuộc sống của con cái không tốt, khả năng sống kém. Cha mẹ sẽ lo lắng cho con cái trong những năm tháng sau này. Những người con thực sự hiếu thảo với cha mẹ sẽ biết quản lý bản thân mình một cách cẩn thận. Cho dù đó là công việc hay cuộc sống, chúng sẽ đối xử với cha mẹ một cách cẩn thận. Cha mẹ đang già đi và không muốn họ phải lo lắng cha mẹ sợ điều gì nhất trong cuộc đời. Có lẽ đó chỉ là sự cô đơn. Cha mẹ dành nửa đầu cuộc đời để chiến đấu và sống vì con cái. Tuy nhiên, khi con cái lập gia đình, lập nghiệp, con cái không còn cần dựa dẫm vào cha mẹ thì lúc đó cha mẹ có thể cảm thấy mình mất phương hướng. Khi con cái lớn lên, lòng cha mẹ trống rỗng và cuộc đời họ cũng trống rỗng. Những con thực sự hiếu thảo với cha mẹ sẽ đồng hành cùng cha mẹ một cách kịp thời. Dù chỉ là quây quần bên gia đình, ăn cơm, làm việc đồng áng thì bố mẹ cũng sẽ rất vui vẻ. Đối với các bậc cha mẹ, điều họ thực sự mong muốn không phải là có bao nhiêu tiền mà là gia đình được đoàn tụ và khỏe mạnh. Con cái có bảo vệ cha mẹ và bầu bạn, cuộc sống của cha mẹ cũng sẽ sinh ra rất nhiều ấm áp. Trong những năm cuối đời, cha mẹ cũng sẽ có nhiều điều họ muốn làm và cuộc sống mà họ muốn hướng tới. Trên thực tế, hình thức hiếu thảo tốt nhất là không bao bọc cha mẹ quá mức và cản trở họ trong mọi việc. Thay vào đó, hãy để bố mẹ bạn là chính mình. Trong suốt cuộc đời, cha mẹ hiếm khi sống cho mình. Nửa đầu cuộc đời tôi dành cho gia đình và các con. Chỉ khi về già bạn mới có thời gian để làm những điều mình muốn. Để cha mẹ làm điều mình muốn, để cha mẹ sống cuộc sống của riêng mình và không để lại bất cứ điều gì hối tiếc trong đời chính là tình yêu đẹp nhất. Việc phụng dưỡng và che chở cha mẹ được coi là hình thức hiếu thảo tốt nhất. Hiếu thảo là một giá trị truyền thống quý báu trong nhiều nền văn hóa và xã hội trên khắp thế giới. Nó biểu thị tôn trọng, lòng biết ơn và trách nhiệm về việc giữ gìn và chăm sóc người thân, đặc biệt là cha mẹ, người đã hy sinh và nuôi dưỡng chúng ta suốt quãng đời dài. Cha mẹ thường đóng vai trò quan trọng trong cuộc sống của chúng ta và việc hiếu thảo đối với họ thể hiện sự tôn trọng và lòng biết ơn đối với những đóng góp của họ. Nó không chỉ là việc làm tốt mà còn giúp củng cố tình cảm gia đình và xây dựng mối quan hệ tốt đẹp với cha mẹ. Việc phụng dưỡng và che chở cha mẹ có thể bao gồm cả việc cung cấp chăm sóc tốt nhất cho họ khi họ già đi, đảm bảo họ có đủ thực phẩm, thuốc men và chăm sóc y tế. Việc tạo điều kiện sống thoải mái và hạnh phúc cho cha mẹ cũng là một phần quan trọng của hiếu thảo. Điều này có thể bao gồm tạo ra môi trường ấm áp, đồng cảm và yêu thương trong gia đình. Hiếu thảo không chỉ là việc chăm sóc vật chất mà còn liên quan đến tâm hồn và tình cảm. Việc dành thời gian để lắng nghe và nói chuyện với cha mẹ, chia sẻ những kỷ niệm và đồng cảm với họ trong những thời điểm khó khăn cũng là một phần quan trọng của hiếu thảo. Trong một xã hội năng động và bận rộn như ngày nay, việc hiếu thảo với cha mẹ có thể bị bỏ qua. Hãy tặng thời gian và tình cảm cho cha mẹ. Và hãy nhớ rằng việc hiếu thảo không chỉ là một nhiệm vụ mà còn là một hành động yêu thương và lòng biết ơn đối với những người đã mang chúng ta đến với thế giới này và dạy chúng ta cách sống. Đường đời rất ngắn, cha mẹ già đi rất nhanh, là con cái chúng ta phải học cách hiếu thảo với cha mẹ một cách kịp thời. Đừng đợi đến khi cha mẹ bạn không còn đi lại được hoặc đã rời bỏ cõi đời này mới tỏ lòng hiếu thảo với họ.
trong trường hợp đó thì đã quá muộn rồi. Thời điểm tốt nhất để hiếu thảo là bây giờ. Trong cuộc sống đời thường, việc phụng dưỡng, che chở cha mẹ là hình thức hiếu thảo tốt nhất. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Chúc quý vị nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.